Tiểu thuyết công giáo. Quỷ xưng tội. Tác giả Ma Văn Liêu. Phần 13. Chuyện hai cô gái bị vong. Chỗ ở của người không có tình yêu trong lòng là hỏa ngục. Lý do thứ nhất vì thiên đàng là nơi Chúa ngự, mà Chúa là tình yêu. Thiên đàng là nơi đầy tràn tình yêu dành cho những người lòng đầy áp tình yêu ở với Chúa tình yêu. Cho nên những kẻ không có tình yêu trong lòng không thể ở thiên đàng được. Giống như người không mặc áo cưới không thể ở giữa những người mặc áo cưới nghiêm chỉnh trong dụ ngôn tiệc cưới, vua cha đãi tiệc cưới cho con hoàng tử, trích sách Matthew. Lý do thứ hai vì hỏa ngục là nơi không có tình yêu. Theo quy luật đồng thanh tương ứng đồng khí tương cầu, cùng tiếng thì ứng đáp, cùng khí chất thì tìm nhau. Ví dụ dễ thấy, kẻ ham ăn nhậu ngồi bàn nhậu với những tay nhậu nhẹt. Nghệ sĩ ở sân khấu biểu diễn cùng các nghệ sĩ khác. Không thể ngược lại, kẻ không có tình yêu phải ở hỏa ngục là nơi không có chút tình yêu tình cảm. Vậy ai có tình yêu người đó có Chúa ngự trong lòng. Đã có Chúa ngự trong lòng tất không thể vào hỏa ngục. Bởi chẳng lẽ họ mang theo Chúa vào đó được hay sao? Nói về tình yêu, căn cứ vào câu ở đâu có bác ái và tình yêu, ở đó có Thiên Chúa, thì thấy rằng bác ái là tình yêu của ta đối với người dưng và kẻ thù. Đó là thứ tình yêu cao quý nhất, cao quý hơn tình yêu thông thường gồm tình yêu cha mẹ đối với con cái, anh chị đối với em, thầy đối với trò, bạn đối với bạn, trai gái đối với nhau, chồng vợ đối với nhau, vân vân. Vì bác ái là tình yêu siêu bản năng. Tình yêu này hoàn toàn do ơn Chúa và sự phấn đấu của bản thân, phấn đấu từ bỏ bản năng để phấn đấu vâng nghe và đi theo, thực hành lời Chúa gọi. Còn tình yêu thông thường là tình yêu bản năng, lòng tự thấy yêu, ai đó thậm chí thú vật cũng yêu được mà chẳng cần phấn đấu bỏ mình. Phấn đấu vâng nghe lời Chúa. Vì Chúa từng phán như sau, các con có nghe lời dạy, hãy thương người láng giềng và ghét kẻ thù địch. Nhưng ta bảo các con, hãy yêu kẻ thù và cầu nguyện cho kẻ bắt bớ các con, để các con trở nên con cái của Cha các con trên trời. Vì Ngài cho mặt trời soi trên kẻ ác cũng như người thiện và ban mưa cho người công chánh cũng như kẻ bất chánh, trích sách Matthew. Và nếu các con chỉ thương người thương mình thì các con có gì đáng thương đâu. Ngay cả người thu thuế cũng chẳng làm như vậy hay sao? Nếu các con chỉ chào đón anh em mình thôi thì có gì hơn ai đâu. Những người ngoại đạo cũng đã chẳng làm như thế sao? Trích sách Matthew. Người ta sống trên đời hễ làm hay nói bất cứ điều gì cũng đều phải gánh chịu hậu quả. Thậm chí chỉ là nói thêm nói thừa cho người, mắng chửi người, khinh miệt hay chỉ ăn hiếp, đàn áp, lất át hay từ mưu hại nhẹ cho đến giết chết người khác nhất đều phải gánh chịu hậu quả nhiều ít nào đó. Không thể rửa tay như quan tổng trấn Pilato thời xưa trước án lệnh oan nghiệt dành cho Chúa Kitô là xong. Vì lời nói và hành vi khi ta còn sống ở đời đều ví như gieo cỏ, trồng cây, gieo cỏ gặt cỏ, trồng cây hái quả. Không có chuyện vô tư vô vạ hoặc vô tội vô tình như phần lớn người trong nhân loại nghĩ giản đơn rồi xem thường. Sau khi đọc xong lược thuật quyển tiểu thuyết Người tình về từ hỏa ngục, tôi hỏi thầy Thời, độ tin cậy của quyển tiểu thuyết này bao nhiêu? Thầy Thời trả lời, 100/100. Căn cứ vào đâu mà ông xác quyết mạnh mẽ như thế? Những tưởng phải suy nghĩ hay phải khó khăn để trả lời. Đằng này anh ta trả lời câu hỏi ngon và lẹ như ăn gỏi. Vào tính chất câu chuyện, tôi không chịu, vì không ai lại lấy mình làm chứng cho chính mình. Trả lời như thế khác nào trả lời vòng vo. Vì ai cũng có thể dựng lên một câu chuyện không có thật để minh họa cho một chân lý là điều có thật. Thế là chúng tôi cãi nhau ì xèo ở một góc vườn trên sân thượng của Đại chủng viện đến bất phân thắng bại. Không ai giải quyết nổi. Chúng tôi hẹn nhau cùng về miền Tây gặp cha Luca để xin ý kiến. Thật may, cũng sắp đến kỳ nghỉ Tết nên cũng đỡ sốt ruột chờ đợi. Vừa lãnh được phép nghỉ Tết 2 tuần, tôi và thầy Thời đón taxi ra ngay bến xe đò Lục Tỉnh, chọn một chuyến xe về vùng có giáo xứ An Biên của cha Luca. Cơm tối xong,
Hai đứa chúng tôi lược tóm câu chuyện người tình về từ hỏa ngục cho cha Luca nghe. Cha Luca hỏi vài câu về tác giả, xuất xứ, thời gian của câu chuyện. Không để cha suy nghĩ, tôi hỏi, thưa cha, chuyện có đáng tin hay không? Cha Luca suy nghĩ giây lát rồi trả lời, tôi cũng có nghe qua chuyện này đã lâu, vào thời gian nào không nhớ rõ. Lúc ấy tôi còn nghe nói khúc gỗ có dấu tay cô gái được cưa ra từ trụ cổng nhà xứ và gửi về giữ làm bằng chứng ở tòa giám mục. Tôi nghĩ không ai bịa đặt cả một câu chuyện dài như thế mà không dựa trên một cốt truyện có thật. Thầy thời hỏi, thưa cha, hình hài bị đốt cháy mà cha Lực và ông già Sáu thấy là linh hồn hay thể xác của cô gái? Vì con nghĩ làm gì cô gái còn thân xác để bị thiêu đốt khi chết đã lâu. Còn linh hồn vì là thiêng liêng sao có thể bị lửa thường mắt thấy thiêu đốt cho được. Cha Luca trả lời, trong suốt 3 năm giao giảng, Chúa Kitô mở miệng ra là nói dụ ngôn, tất nhiên làm mọi điều cũng đều có tính ẩn dụ hay ước lệ. Làm thế cốt hạ những điều cao siêu huyền nhiệm xuống thấp cho vừa với trí hiểu hạn hẹp của con cái loài người. Cũng vậy, lửa hỏa ngục Chúa nói trong phúc âm cũng là ẩn dụ hay ước lệ. Ngay cả chúng ta hiện vẫn còn đang nói ẩn dụ và ước lệ kiểu đó, ví dụ bồn chồn như lửa đốt, tính nóng như lửa, ông năm lửa, nóng lòng như ngồi trên đống lửa, giận đổ lửa, hối hận lòng như lửa cháy, cơn ghen đã thiêu cháy. 5 năm, Chúa cho cô gái hiện về dưới hình ảnh bị lửa đốt cũng là ẩn dụ và ước lệ hình phạt và cảnh giới hỏa ngục, nơi nóng nảy sự tức giận, căm hận, ganh tương, thù ghét, cố chấp. Thưa cha, thế nghĩa là cô gái bị lửa đốt chỉ là hình bóng? Thầy thời hỏi thêm, đúng. Cha Luca nói tiếp, khúc gỗ in dấu tay cũng chỉ được lưu giữ một thời gian rồi bỏ, vì các đấng bản quyền đều cho rằng chỉ nên lưu giữ những gì cần thiết cho đức tin, không cần lưu giữ những gì gây sợ hãi và ám ảnh. Trong khi đức tin thể hiện qua yêu thương mới là quan trọng, vì đạo Chúa là đạo yêu thương. Đạo yêu thương không cần sự đe nẹt. Sự đe nẹt nếu có chỉ dành cho vài trường hợp riêng lẻ. Tôi buột miệng hỏi ngay, còn hình ảnh cô gái như bó đuốc chẳng phải là sự đe nẹt hay sao thưa cha? Trường hợp nào Chúa mới cho thấy những điều lạ như vậy? Cha Luca ôn tồn giải thích, đối với những ai tin Chúa qua lối sống bác ái yêu thương, họ thấy mọi sự tỏ bày của Chúa đều là những dấu hiệu của lòng yêu thương. Đối với những ai tin Chúa qua lối sống sợ sệt hình phạt thì mọi sự tỏ bày của Chúa họ đều thấy đó là những dấu hiệu của sự cảnh báo, răn đe, đe nẹt, hù dọa. Còn trường hợp nào Chúa tỏ bày thì chúng ta không thể suy đoán được. Cha Luca minh chứng bằng một câu chuyện. Dưới đây là câu chuyện do cha Luca kể. Tôi, tác giả Ma Văn Liêu, mạn phép đặt tựa tiêu đề Hai cô gái bị vong. Trong họ đạo này từng có gia đình kia có 2 cô con gái sinh năm 1 năm xảy ra câu chuyện sắp kể. Cô chị 16, cô em 15 tuổi. Vì cô chị kém phát triển ngay từ nhỏ nên hai chị em trông như hai chị em sinh đôi, do lớn bằng nhau và giống nhau như đúc, giống từ nhan sắc đến vóc dáng, giống từ tính tình đến thói quen và sở thích. Chỉ duy người mẹ sinh ra mới thấy các con khác nhau một điểm. Đó là cô chị tên Ngọc nóng tính và dữ dằn, cô em tên Ngà trầm tĩnh và hiền lành. Cả hai cùng được đi học trung học ở chợ Mỹ Lý nằm bên kia sông. Cha Luca chỉ tay về hướng có thị trấn Mỹ Ly nằm bên dòng sông rộng lớn. Gần trường trung học nơi hai cô gái theo học có một ngôi chùa nằm ẩn trong rặng cây xanh sầm uất. Nơi đây liên miên tổ chức những lễ cầu siêu cho các chiến sĩ trận vong và những người qua đời vô thừa nhận vì chiến tranh. Hai cô gái xinh đẹp ngày ngày cứ hễ học xong buổi sáng lại ghé chùa trú nắng ăn trưa bằng cơm mẹ gói mang theo hay hứng. Chí ăn luôn cơm chay của nhà chùa rồi sẵn tiện chợp mắt dưới những tán cây to rợp bóng chuẩn bị cho buổi học chiều. Một hôm sắp tới giờ đầu của buổi học chiều, Ngọc và Ngà trở về trường. Đường làng quê dẫu là thị trấn nhưng vào thời này cũng rất vắng vẻ, nhất là vào buổi trưa nóng bức.
Vừa đi hai chị em bỗng đều vừa có chung cảm giác có một bóng người lầm lũi và lẽo đẽo theo sau họ. Đó là bóng của một thanh niên cao ráo khỏe mạnh. Vì phụ nữ nhất là các thiếu nữ thời xưa rất hay e thẹn do có nề nếp, nên Ngọc lẫn Ngà đều không dám ngoái cổ lại, chỉ lựa thế mà liếc nhanh xem chàng trai ấy là ai. Khi đến gần cổng trường, chàng trai ấy lanh lẹ biến mất trong hàng cây sao đá bên vệ đường. Ngọc và Ngà không về mách mẹ vì con gái bị làm đuôi là chuyện thường tình, nhưng rồi không mách không được. Vì chàng trai ấy ngày một tỏ ra dạn dĩ hơn, khi có hôm đi theo các cô vào đến tận bên trong trường học, có hôm còn bén mảng ở chân cầu thang. Liều lĩnh hơn, có vài hôm lên tận lầu 1, đến tận lớp học, lãng vãng ngoài lớp một lúc lâu mới chịu ra đi. Lạ một nỗi, khéo đi khéo đứng làm sao mà qua mặt được cả ông thầy giám thị khó tính với cặp mắt lúc nào cũng sáng quắc và cái mồm quang quát. Luôn có mặt 24/24 giờ trên khắp mọi hành lang lớp học. Nghe các con thuật lại, ban đầu chị Hương, bà mẹ trẻ một mình nuôi hai con, chỉ hơi lo cho các con khó tập trung rồi sao nhãng việc học. Tâm sự với hàng xóm, chị Hương được khuyên nên sớm có biện pháp ngăn ngừa ngay từ đầu. Vân vân. Chị Hương lén nấp ở chùa để theo dõi từng bước chân hai con. Nhiều lần như vậy nhưng tuyệt nhiên chị không hề thấy ai theo đuôi hai con của mình, dù sau những lần theo dõi ấy, chiều về hai con đều quả quyết vẫn bị chàng trai đeo bám. Vâng lời mẹ, Ngọc và Ngà không đến chùa nữa. Cuối giờ học buổi sáng xong thì ở lại trường dùng bữa và nghỉ trưa. Tưởng như thế là ổn, vậy mà vẫn cứ thấy bóng chàng trai kia thấp thoáng, khi ẩn khi hiện, khi xa khi gần bên họ, nhất là những khi họ ở một mình không có bạn bè ở cùng. Đã bao nhiêu lần, Ngọc Ngà định sẽ nói chuyện với chàng trai một lần, nhưng chưa bao giờ họ thực hiện được ý định đó. Bởi vì chàng ta cứ xa xa gần gần, không cho họ có cơ hội tiếp xúc để phản đối sự đeo đuổi. Có những lần vì tức giận, Ngọc lớn tiếng mắng, nhưng hễ mắng thì chàng trai kia lủi mất. Còn có lúc Ngọc lấy gạch đá ném thay cho lời phản đối, nhưng cũng không mang lại hiệu quả gì. Đã vậy một hôm, còn phát hiện chàng trai theo họ xuống tận Chiết Trạch, phà nhỏ để sang sông về nhà. Thật là, đến lúc này không thể nhịn được nữa. Quá tức, chị Hương thuật lại cho một người hàng xóm bên Lương nghe để tìm cách giúp hai con giải quyết. Nghe xong, người hàng xóm im lặng không nói gì, nhưng ngày hôm sau chị bạn ấy xách nón lá đến rủ chị Hương sang chùa Mỹ Lý, ngôi chùa hai con của chị thường trú nắng buổi trưa. Hôm ấy chùa vắng khách, hai chị gặp một vị sư già tuổi trên 60, hỏi chuyện. Chị bạn hỏi: "Thưa thầy, nghe đồn những sư thầy cao tuổi như thầy từng chứng kiến nhiều việc lạ mà người thường không thể thấy. Có phải vậy không?" Vị sư già trả lời: "Nam Mô A Di Đà Phật, bần tăng không phải là người như vậy." Với vẻ cởi mở và vui vẻ, vị sư già cúi đầu thật thấp trước mặt hai chị, rồi hóm hĩnh nói tiếp: "Hai tín nữ nhìn đỉnh đầu của thầy đi, xương chỏm bình thường mà. Những cao tăng nào có xương chỏm đầu nhô cao dị biệt, ấy là những cao tăng quán thông thiên lý. Chính những vị ấy mới chứng kiến nhiều việc hy hữu." Vị sư già nói vậy thì nói, nhưng hai chị nhất là chị Hương vẫn thấy rõ ràng xương chỏm vị sư già này nhô cao thấy rõ. Chị bạn hỏi ngay: "Thưa thầy, mặc dù thầy nói vậy, nhưng chúng con muốn nhờ thầy giải thích một chuyện lạ đang xảy ra cho những đứa con của chị Hương đây." Chị bạn kể với sự thêm thắt của chị Hương qua lời hai cô con gái thuật lại. Nghe xong vị sư già trầm ngâm một lúc rồi hỏi chị bạn đi theo: "Tín nữ định hỏi bần tăng rằng, chàng trai ấy không phải là người thật mà là một vong linh đúng không?" Chị bạn đi theo gật đầu. Vị sư già cũng gật đầu nói: "Đích thị là vong linh, vong hồn hay âm hồn, gọi tắt là vong hay hồn. Tên gọi này chỉ cho tất cả người chết không được an hưởng siêu phúc cõi Phật." Chị Hương lạnh toát cả sống lưng. Chưa định thần thì vĩ sư già nói thêm: "Nếu từ đâu đi đâu bần tăng không biết,
Nhưng từ ngôi chùa này mà đi ra, mỗi người đều có vong bám theo. Vì chùa này là nơi tụ hội nhiều nhất các vong. Nơi nào có xác chết thì ruồi bu, nơi nào thương nuôi vong thì vong đến ở. Mắt các tín nữ không thấy mà mắt ta thì thấy. Như đoán biết chị Hương lo sợ hoảng hốt, vị sư già nói. Nhưng để chắc chắn rằng chàng trai đó là vong, phải làm một phép thử. Phép thử ấy là đọc một kinh gì đó bên Công giáo cầu cho chàng ta sẽ biến mất ngay một thời gian. Trở về nhà với tâm trạng rất lo lắng cho hai cô con gái cưng của mình bị vong hồn theo ám. Chị Hương chờ hai con đi học về. Khi Ngọc và Ngà vừa về đến nhà, chị nghĩ rằng nếu nói ra cho hai con biết sự thật, e rằng hai con sẽ hốt hoảng. Cho nên chị Hương ra vẻ thản nhiên kêu hai con cùng chị đến trước bàn thờ đọc kinh lạy cha, kinh kính mừng và kinh sáng danh với lý do cầu cho các đẳng linh hồn. Đọc xong, khi các con đi vào buồng thay đồ, chị Hương thầm thỉ cầu nguyện cho chàng trai bám theo hai con. Nếu là vong linh thì được ơn siêu thoát, nếu là người sống thì một trong hai con được gặp phải nhân duyên tốt đẹp. Hôm sau khi hai con đi học vừa về đến nhà, chị Hương hỏi ngay. Hôm nay hai đứa sao rồi? Có bị thằng đó đeo bám nữa không? Cả Ngọc lẫn Ngà đều không nhớ rõ vì tuổi trẻ hồn nhiên vô lo chẳng chịu sâu sát mà chú tâm để ý. Tuy nhiên hai cô gái có thể trả lời mẹ rằng cả hai đều không có cảm giác bị đeo bám. Chị Hương hơi mừng thầm nhưng vẫn cứ kêu hai con vào trước bàn thờ đọc kinh như hôm trước thêm lần nữa. Và ngày hôm sau hai cô gái cũng trả lời với mẹ không có cảm giác lẫn không nhìn thấy bóng chàng trai bám theo họ. Chị Hương mừng rỡ hơn nữa rồi đi khoe với chị hàng xóm người Lương về sự hiệu nghiệm của kinh đọc bên Công giáo cũng như về lời mách bảo của vị sư già. Hai người đàn bà kinh ngạc lẫn kinh sợ về hiện tượng vong, người đã chết, dám hiện hình ngay ban ngày ban mặt để đeo bám người sống. Có điều, cả hai thắc mắc với nhau tại sao chỉ có hai cô con gái của chị Hương bị vong đeo bám trong khi mọi nữ sinh khác còn lại thì không. Càng thắc mắc hơn tại sao kinh đọc Công giáo có công hiệu thần kỳ đến như thế. Lại cũng không thể hiểu nổi làm cách nào vị sư già bên Phật giáo kia biết bí quyết dùng kinh đọc Công giáo để xua đuổi vong. Nhưng đồng thời cũng không hiểu nổi tại sao biết rõ sự công hiệu thần hiệu của đạo Chúa thế mà các vị sư không cải đạo và người Lương không trở lại Công giáo. Vân vân. Hai phụ nữ nhất định hôm nào rảnh rỗi phải trở qua chùa gặp vị sư già hỏi cho ra lẽ. Mừng chưa được bao lâu, một hôm hai cô con gái đi học về lại than rền. Tụi con lại bị ảnh bám theo nữa. Lần này ảnh về đến tận nhà và. Hai cô gái vừa nói vừa nhìn ra hàng rào cây dâm bụt trước nhà vừa rồi còn dám đứng trước nhà mình nhìn vào nữa mẹ ơi. Hình như vừa mới bỏ đi. Chị Hương nổi gai ốc khắp cả mình mẩy. Định thần nhớ lại vì quá vui mừng tưởng xong việc nên những ngày qua ba mẹ con không còn đọc kinh thêm lần nào nữa. Thế là chị Hương nắm tay hai con kéo đến trước bàn thờ đọc kinh ngay lập tức. Hai cặp mắt to tròn đen lay láy của hai cô gái xinh đẹp tuổi trăng tròn lại càng mở to hơn, càng đen tròn và càng xinh đẹp hơn. Ngơ ngác nhìn chị với vẻ ngạc nhiên tột độ. Nhưng rồi các cô cũng ngoan ngoãn vâng lời mẹ răm rắp. Từ hôm đó trở đi, nhà chị Hương hình thành giờ kinh hôm vào khoảng 6 giờ 30 phút chiều, lúc hai con vừa đi học về đến nhà. Trước đó, có bao giờ nhà này chịu đọc kinh hôm mỗi ngày đâu. Mọi chuyện tưởng chừng đến đó đã xong vì hai cô con gái không còn càm ràm bị đeo bám nữa. Nào ngờ, một hôm đi học về vừa đến nhà, Ngọc, cô chị, quăng cặp lên bàn rồi cau mặt giận dỗi mách mẹ. Thằng chả phá không cho con nghỉ trưa, nên các giờ học buổi chiều con buồn ngủ muốn chết mẹ ạ. Chị Hương hiểu con gái lớn nói gì và nói đến ai, nhưng cũng cố hỏi lại để mong không phải là vong. Con nói gì vậy? Ngọc trả lời. Con nói đến cái anh chàng đeo bám tụi con đó. Ngọc kể cho mẹ nghe từng chi tiết như đang ngả lưng trên bàn học để ngủ trưa trong phòng học vắng thì có khi bị anh chàng nắm tóc, có khi bị kéo quần,
lúc thì bị nói nhảm vào tai. Vân vân. Đặc biệt là chỉ mình Ngọc bị quấy phá. Còn Ngà, cô em gái, nằm gần đó không bị phá, vẫn tỉnh dụi ngủ yên. Chị Hương hốt hoảng hỏi dồn. Con có thấy rõ thằng đó không? Em Ngà có biết con bị quấy phá không? Khi con đang bị quấy phá, con có mắng cho thằng đó thôi đi không? Ngọc nói chỉ có mình cô bị quấy phá, trong khi em gái vẫn nghỉ trưa yên hàn như không hay biết gì. Có lúc Ngọc còn ngồi dậy mắng chửi bản tính của Ngọc vốn nóng nảy và hung dữ, nhưng chàng trai kia không bỏ đi, hoặc có bỏ đi thì cũng bỏ đi chốc lát rồi quay lại. Chị Hương thất thần, nhưng cũng cố trấn an con gái vài câu rồi lấy cớ đi công chuyện, tất tả chạy ngay đến nhà chị hàng xóm hôm nọ. Thuật lại hết đầu đuôi cho chị hàng xóm nghe xong, chị Hương cùng chị hàng xóm nhất quyết càng sớm càng tốt phải quay lại chùa, gặp vị sư già để hỏi. Ngày hôm sau, hai phụ nữ đến chùa. Sau khi kể hết cho vị sư già hôm trước nghe, vị cao tăng trầm ngâm một lúc rồi lầm bầm. Đã đọc kinh cho, mà còn theo, vong này nặng lắm đây. Chị hàng xóm hỏi liền. Nặng là làm sao? Thưa thầy. Vị sư già giải thích. Bên kia thế giới có từ hàng vạn hàng muôn đến hàng triệu. Tầng từ thấp lên cao. Dân gian Việt Nam gọi tắt là 9 tầng. Con số 9 chỉ nhiều vô vàn. Ấn giáo gọi tắt là 7 tầng. Con số 7 cũng chỉ nhiều vô kể. Sau khi chết, mỗi người tùy trình độ tâm linh khi còn sống sẽ vào ở tầng xứng hợp với mình. Trình độ tâm linh bao gồm khả năng nhận thức, khuynh hướng, sở thích và công lẫm tội. Ví dụ kẻ chỉ lo ăn uống nhậu nhẹt suốt ngày thuở còn sống, linh hồn họ nặng nề trầm uất trong khoái cảm xác thịt. Tất nhiên chết xong họ sẽ phải vào ở tầng thấp tẻ bên dưới. Gọi là nặng, kẻ hung ác còn ở tận tầng sâu thăm thẳm bên dưới nữa kia, người suốt đời tất bật với tiền của để nuôi sống gia đình. Tuy ở tầng cao hơn hẳn, nhưng vẫn là thấp lè tè so với các nhà tư tưởng ngày đêm lo suy luận triết học, lý học, đạo học, vân vân. Những người làm điều thiện, những kẻ sống ngay lành thì được ở tầng cao hơn, sáng láng hơn, những bậc chân tu chuyên sống khổ hạnh để sửa tính sửa nết. Còn ở tầng cao chót vót, những bậc thánh hiền ở tầng cao vời vợi tràn ngập ánh sáng chói chan. Ngược hẳn lại những kẻ giữ sống gian ác, giết người cướp của, luôn gieo tai họa cho người khác, phải chịu ở tầng thấp nhất, nơi đó tối tăm, u khí nặng nề trầm uất và linh hồn họ phải bị biến dạng xấu xí tưởng chừng như sa tăng, ác quỷ. Mỗi tôn giáo có cách khác nhau để dạy tín đồ của mình về các tầng ấy, ví dụ Công giáo gọi thiên đàng, luyện ngục và hỏa ngục, Phật giáo gọi là niết bàn, địa ngục, vân vân. Chị hàng xóm thắc mắc. Nhưng sao các vong hồn còn trở về trần gian? Thưa thầy. Vị cao tăng điềm đạm trả lời. Hồn linh của bậc thánh nhân, hiền sĩ, chân tu, người lành, vì lo mà hưởng siêu ân diệu phúc, nên họ hơi đâu mà quay trở về trần gian là nơi khổ ải. Nên họ cần chi mà bám víu người phàm là những kẻ yếu đuối bất tài vô dụng, nên họ còn thèm chi thú vui rẻ rác bọt bèo ở trần gian. Nhưng những linh hồn ở khắp ngàn, vạn, tầng giữa và dưới, vì không hưởng được phúc lạc gì nên họ mới hay tìm về trần thế ô trọc này hòng kiếm chút sự tưởng nhớ, nương cậy sự ủi an, hoài niệm những dư vị vật chất xưa, những vong linh ở ngàn, vạn, muôn tầng thấp tè bên dưới vì quá khổ ải bởi nhục hình quả báo tất yếu. Họ lại còn càng muốn quay về cõi trần để trả thù, để hãm hại, để quấy phá kiểu ăn không được phá cho hôi, hay xúi dục trèo kéo người còn sống đi theo đường họ vì lòng họ luôn ganh ăn tức ở, hận thù, ghét cay căm độc. Nói tóm, vì không phúc lộc mà quay trở về lang thang giày đây mai đó mới gọi là vong linh, vong hồn, vong này vong nọ. Cứ lưu vong mãi mãi, vừa lưu vong vừa mang theo khổ hình. Chị hàng xóm hỏi.
Vậy vong nặng là những linh hồn ở các tầng thấp gọi là cõi trầm luân phải không ạ? Vị sư già gật đầu. Thì thầy đã nói. Chị Hương hỏi. Tại sao con đọc kinh thì vong kia biến mất? Nhưng chỉ biến mất một thời gian rồi quay trở lại. Vị sư già trầm ngâm. Có lẽ kinh con đọc chưa đủ cho vong ấy dịu bớt nỗi trầm luân khổ ải, chưa lên được tầng nó ao ước. Cũng có thể vong ấy muốn điều gì đó ở nơi con gái của con. Chị Hương chột dạ. Vậy con phải làm sao? Xin thầy giúp con. Vị cao tăng không trả lời ngay, mà đứng lên đi vào trong một lúc. Khi trở ra, ông nói. Con hãy về và đọc kinh tiếp vì vong này đã nặng lòng yêu con gái của con. Chị Hương rụng rời. Sao được? Chị hàng xóm nóng nảy rộ lên. Kỳ vậy, người chết mà yêu người sống, làm sao có chuyện ấy? Chờ cho hai người đàn bà dịu dần sự sửng sốt và lo ngại, vị cao tăng nói. Người chết khác gì người sống? Họ giống chúng ta, có khác chăng thì cái khác ấy chỉ là thay đổi cách sống. Vậy nên thất tình, 7 thứ tình cảm và cảm xúc như hỉ, nộ, ái, ố, ụ, hay, dục vẫn còn nguyên như sinh thời. Ấy mới chính là nền tảng cho thưởng phạt ở đời sau. Thí dụ người giàu có nào đó từng một đời lao tâm khổ tứ làm ra của cải, dựng nên sự nghiệp và gầy dựng cả một gia đình ấm êm hạnh phúc. Nhưng khi chưa kịp ăn hưởng thành quả của mình, người đó đã chết vội. Ở đời sau, người giàu có ấy sẽ rất tiếc xót của cải, tiếc rẻ sự nghiệp, lưu luyến vợ con, ganh tức khi người khác thay chỗ mình thụ hưởng tất cả. Đây chính là mối dây dưa không dứt với trần thế, ảnh hưởng đến sự siêu thoát hay thăng hạng, đồng thời vừa là nỗi khổ của người giàu có đó. Ở mặt tình cảm cũng vậy. Chị Hương lấy lại sự bình tĩnh, hỏi. Thưa thầy, có hại gì cho con gái của tôi hay không? Vị sư G.I.A. trả lời. Nếu để lâu thì không tốt lắm. Chị hàng xóm hỏi. Vậy bây giờ phải làm sao để nó đừng đeo bám các con gái chị Hương nữa? Thưa thầy. Vị sư già nhìn chị Hương hỏi. Con là người Công giáo, đúng không? Chị Hương gật nhẹ đầu. Chị hàng xóm thưa giúp. Chị Hương là người theo đạo Chúa, con theo đạo ông bà. Vị sư già hỏi. Sao con không tìm đến các linh mục bên đạo con để giải thoát cho vong ấy mà lại đến đây? Chị Hương thưa. Vì con thấy nó xuất phát từ chùa. Hai đứa con gái của con thường xuyên đến khuôn viên chùa này tá túc để ăn bữa trưa mang theo và chợp mắt một chút vào ban trưa. Và lại, theo con nghĩ, bên Công giáo dạy người chết chỉ ở một trong ba nơi. Ba nơi đó là thiên đàng, luyện ngục và hỏa ngục. Không ai trở về trần gian này nếu không được phép của Chúa. Chị Hương lắc đầu tỏ vẻ bất lực không thể hiểu. Vậy thì phải chăng vong đi theo hai đứa con gái của con là người chết thuộc đạo Phật hay đạo nào đó? Không phải là người theo Công giáo. Nghĩ như thế nên con mới tìm đến các sư thầy. Tuy không mạch lạc, nhưng chị Hương nói ra được một vài suy nghĩ của mình. Vị sư già trả lời. Đúng là mọi thứ đạo trên đời này đều cố gắng hiểu và giải thích những gì thuộc thế giới người chết. Hình như bên đó có một bàn tay nào đó nắm giữ toàn quyền và tuyệt đối. Vị ấy cấm không cho bất cứ vong hồn nào được phép tiết lộ điều gì ở bên thế giới đó. Vì vậy Phật giáo cũng như Công giáo hiểu rất ít và rất nông cạn đời sống bên thế giới bên kia. Tuy nói thế giới bên kia là thế giới của người chết, nhưng thực ra đó là thế giới của những người sống đời sống khác hơn chúng ta. Không biết bên Công giáo ra sao, nhưng mọi giải thích về thế giới bên kia của Phật giáo cũng chỉ là vọng đoán thôi. Chị hàng xóm chợt hiểu ra, nói với chị Hương. Sao bà không đến nhà thờ nhờ mấy ông cha? Chị Hương như không nghe chị hàng xóm nói gì, hỏi vị cao tăng. Thưa thầy, vì bên Công giáo chúng con không xảy ra những chuyện vong nhập như thế này, cho nên các linh mục không hề tin có chuyện vong hồn đeo bám, không tìm cách giải thích cũng chẳng màng chuyện lo cho các vong siêu thoát.
Đó là lý do con tìm đến đây. Đến lúc này chị Hương mới cảm thấy nhẹ lòng vì đã nói ra được hết suy nghĩ của mình. Vị sư già tỏ vẻ rất thông cảm. Nói, đúng lắm, có thờ có thiêng, có kiêng có lành. Nhưng cách thờ và cách kiêng của đạo Phật hay các đạo khác sẽ không hợp với con là người đang giữ đạo Chúa. Vậy thầy khuyên con cách tốt nhất là đừng thờ đừng kiêng các vong nữa. Như thế các vong sẽ không thiêng cũng chẳng chi mà lành với không lành, vì họ chỉ quấy phá hay đeo bám ai nghĩ đến họ. Luật đồng thanh tương ứng đồng khí tương cầu nghĩa là nơi nào có thức ăn thì ruồi nhặng bu bám. Ma bắt theo mặt người ta, đạo nào ra đạo nấy, nghĩa là theo đạo nào con phải giữ cho đúng đạo ấy. Tất con sẽ được an ổn. Con có hiểu ý ta nói không? Phải mất thêm một lúc lâu, hai phụ nữ mới thật sự hiểu ra những điều đơn giản nhất mà vị cao tăng nói với họ. Nghĩa là sống đạo nào phải giữ cho đúng những điều đạo ấy dạy. Đừng nhảy qua nhảy lại, đừng sống chín lẫn lộn, đừng trắng đen nhằng nhít. Vị sư già khuyên chị Hương về đọc kinh thêm cho nhiều hơn nữa và giữ những giới điều đạo Chúa dạy. Về nhà, chị Hương đọc kinh, lần chuỗi, rảy nước thánh quanh nhà và rảy cả lên thân thể các con trước mỗi khi các con bước ra khỏi nhà đến trường học. Chị còn hỏi xin trong xóm những người có đạo những mẫu ảnh vẩy cho hai cô con gái đeo vào ngực. Việc làm trên có kết quả. Hai cô con gái không còn càm ràm mình bị đeo bám nữa. Tuy không dám đến gặp linh mục, nhưng chị Hương bắt đầu siêng năng đến nhà thờ, đi lễ Chúa Nhật và bắt hai cô con gái cùng đi với mình vì trước đến nay, ba mẹ con rất lôi thôi, giữ đạo như không giữ, mọi chuyện dần tốt thêm lên. Chị Hương rất mừng và càng tin Chúa hơn nữa. Nhưng sự đời đôi khi không đơn giản như người ta tưởng. Sau một thời gian khoảng chừng 5, 6 tháng trôi qua trong bình yên, một hôm nhìn ra sân lúc Ngọc, cô con gái lớn, đang phơi quần áo vừa giặt giũ xong lúc sáng sớm, chị Hương bỗng thấy con mình có gì đó hơi lạ. Xuyên qua ánh sáng mặt trời ban mai từ phía đông dọi thẳng qua, chị Hương nhìn thấy có gì đó như một cái bóng nữa khi rời ra, khi nhập lại thành một. Đưa tay lên dụi mắt nhiều lần, chị Hương biết không phải do mắt mình mà là hiện thực. Khi con gái bước vào nhà, chị Hương càng sững sờ hơn khi nhìn kỹ phát hiện con gái mình có vẻ xanh xao lạ. Chị Hương bàng hoàng lo sợ, chị ngồi im lặng suy nghĩ cho đến gần 9 giờ sáng. Đợi cho đến khoảng giữa trưa, chị Hương qua gặp chị hàng xóm trước đây thuật mọi sự tình. Chị Hương cũng kể rõ mình và hai con đã sống đạo ra sao, nào siêng năng đọc kinh, lần chuỗi, đến nhà thờ mỗi Chúa Nhật, đeo ảnh tượng, rảy nước phép, vân vân. Hai phụ nữ băn khoăn lo lắng không còn biết phải làm gì thêm nữa để vong tránh xa hai cô gái vô tội vạ. Một lúc sau, chị hàng xóm bỗng nghĩ ra cách đến tìm gặp một chức sắc trong đạo Cao Đài mà chị có quen qua một người bạn. Chức sắc này mang phẩm vị giáo hữu ngang hàng với linh mục của Công giáo. Trước là nhờ đến nghi thức cầu cơ còn gọi là cơ bút, một nghi lễ của đạo Cao Đài, cho rõ ngọn nguồn. Sau là xem đạo Cao Đài có cách nào giúp đỡ. Hai phụ nữ mừng rõ quyết định sẽ thực hiện ý định. Vài ngày sau, người bạn của chị hàng xóm đưa hai phụ nữ đến gặp vị giáo hữu. Giáo hữu này tên là Thống, được gọi là ông Tư Thống. Sau khi nghe giới thiệu, rồi nghe chính miệng hai phụ nữ kể sự tình cùng với nỗi ước mong, ông Tư Thống nói, việc dùng cơ bút nhất định không thể được, vì cơ bút của đạo giúp thông công với thế giới vô hình nhằm mục đích phổ độ và phong thánh. Tuyệt đối không hầu cơ chấp bút cho việc linh tinh cá nhân ngoài hai mục đích trên. Nghe này nỉ quá, vị giáo hữu an ủi. Đúng là thế sự nhiều nỗi oan bi không ai có thể am tường thông tỏ hết được. Ngay tôi đây cũng còn nhiều nỗi bức bí. Mỗi đạo có cách hiểu và giải quyết riêng. Không thể lấy cái hiểu và cách giải quyết của đạo này áp dụng cho đạo hữu của đạo khác. Làm thế sẽ vượt quá giới hạn và gây hỗn loạn cho nhân gian. Vị giáo hữu nhỏ nhẹ khuyên, hai cô nên trở về với đạo mình mà tìm phương giải quyết. Tôi nghe nói Công giáo là đạo thế giới, lớn mạnh về giáo pháp,
nhất định sẽ có cách giải quyết. Hai cô hãy trở về với đạo mình mà tìm phương giải quyết. Chị hàng xóm nhìn gương mặt thảm não của chị Hương mà không đành lòng, liền nói thầy Tư biết đó, hễ nhà giàu thì kín cổng, bạn con không dám đến nhà thờ để xin giải cứu, vì khó gặp các ông cha lắm. Giáo hữu Tư Thống giả bộ không nghe, khuyên tiếp: tôi không thể bảo các cô làm quy điều cao đài mà điều ấy trái với công giáo. Cho nên tốt nhất tìm cách đến với người có trách nhiệm trong đạo của các cô, họ sẽ giúp cho thỏa đáng. Thật ra người chết không đáng sợ bằng người sống, ma không đáng sợ bằng người ta. Chị hàng xóm lúc nào cũng dạn nói bạo hỏi, nhưng không thể hiểu tại sao nó không theo ai, lại cứ theo con gái người ta là những đứa trẻ vừa mới lớn lên vô tình vô tội. Giáo hữu Tư Thống trả lời: không có gì là vô lý. Nhớ lại điều này đi. Kẻ có tiền hay đi chợ, những người nặng nợ hay tìm đến nhau. Việc đầu tiên cô hãy về tìm hiểu con gái của cô và sửa sang lại nó trước đã. Tuy không đạt được mục đích, nhưng chị Hương cũng hiểu được đôi điều quý giá qua cuộc gặp gỡ với vị giáo hữu. Còn chị hàng xóm thì bất mãn ra mặt, cho rằng người hành đạo phải là người nhiệt tình hướng dẫn dân lành bất kỳ ai đến với mình không kỳ thị tôn giáo. Sau khi rời khỏi thánh thất cao đài nơi vị giáo hữu tiếp đón, chị hàng xóm nhất quyết đưa chị Hương đến gặp một chức sắc khác. Vị này là chức sắc đạo Phật giáo Hòa Hảo. Phật giáo Hòa Hảo là đạo nổi tiếng ở vùng này, nổi tiếng đến mức người phương xa đến đây đều nói đây là vùng Phật giáo Hòa Hảo. Vài ba hôm ngay sau đó, chị hàng xóm đưa chị Hương đến gặp chức sắc giáo lý viên của đạo Phật giáo Hòa Hảo. Vị này được gọi là chú Sáu Đằng. Nghe chị hàng xóm giới thiệu và nói ước nguyện của chị Hương, chú Sáu Đằng hỏi chị Hương: cô em là người đạo nào? Nghe chị Hương vừa trả lời câu hỏi vừa trình bày thêm hoàn cảnh, chú Sáu Đằng nói: cô em là người của Công giáo, lại đã từng đến vấn kế nơi các vị chân tu công kỹ. Các vị ấy bảo sao thì làm vậy là được rồi. Hà cớ gì đến kẻ trần chân này chi cho mệt. Chị hàng xóm sốt ruột giành nói: thưa chú, ai cũng có thể đưa ra lời khuyên hay, nhưng thực chất lời khuyên nào có hiệu quả mới là lời khuyên tốt. Chị Hương cũng đã làm hết mọi lời khuyên hay, nhưng chưa có lời khuyên nào mang lại kết quả. Thưa chú. Nghe vậy vị giáo lý viên Hòa Hảo lại càng bối rối hơn, hỏi: hai cô em muốn cho vong ấy rời đi? Vị giáo lý viên còn đang bối rối thì từ trong buồng căn nhà rộng vách ván bước ra một cụ già rất cao tuổi, nhưng dáng vẫn còn khỏe mạnh và khá nhanh nhẹn. Cụ ông mặc bộ đồ bà ba màu đen tuyền, tóc bạc trắng nhưng dày và búi thành búi phía sau gáy, dáng thanh tú gầy cao rong ròng, cặp mắt tinh anh. Cụ già tạo được sự thân thiện ngay, nói không cần giới thiệu: tôi là cha của Sáu Đằng đây. Tôi biết bài toán này khó giải, vì tôi đã từng theo Đức Huỳnh giáo chủ, và đã từng nghe ngài dạy cho một trường hợp giống như trường hợp này của hai cháu, nên tôi xin góp một lời khuyên nếu hai cháu cho phép. Cụ già kể chuyện một phụ nữ một con bị hồn ma ám nhập không làm ăn sinh sống gì được. May mắn gặp được Đức Huỳnh giáo chủ, được ngài dạy và đã thoát được hồn ma ấy. Kể xong cụ già khuyên: vậy nếu nó theo, hãy dạy đạo cho nó. Chị Hương lẫn chị hàng xóm đồng lúc buột miệng hỏi cùng một câu: dạy đạo? Cách nào? Cụ già cười thành tiếng, trả lời: hãy ăn chay trường, hãy làm lành lánh dữ, tu thân tích đức, hành thiện. Nó sẽ phải làm theo. Nếu không làm theo, một thời gian nó nản và sẽ tự bỏ đi. Chú Sáu Đằng tiếp lời cha ruột và dẫn giải thêm. Cụ già lẫn chú Sáu Đằng đều chân thành mời hai phụ nữ ở lại dùng cơm trưa theo tập tục của người Hòa Hảo rất mực hiếu khách. Về nhà, chị Hương tìm cách làm theo những chỉ dẫn của đạo chức Phật giáo Hòa Hảo. Chị sắp xếp trong nhà để có một nếp sống chay tịnh, hành thiện, tu tâm dưỡng tính, như ăn chay theo Phật giáo, bố thí,
sống hòa hiếu với hết mọi người, áp dụng thêm lối sống đạo của Công giáo như đi lễ hàng ngày, đọc kinh hôm kinh mai mỗi sáng tối, năng xưng tội rước lễ, gia nhập hội đoàn. Với ước nguyện vong từ bỏ hai cô con gái của mình. Một mặt chị theo dõi nhất cử nhất động của hai con, để tìm những dấu hiệu gì khả quan hơn. Hồi nào tính chị rất nhát, hễ ai nhắc đến vong hồn, ma quỷ hay người chết hoặc kể chuyện gì thuộc về thế giới bên kia, chị Hương đều sợ điếng người. Nay từ ngày bị chồng bỏ, ở một mình với hai đứa con, chị phải tự đóng luôn vai người cha, lúc nào cũng phải vững như thành đồng, nên chị luôn làm ra vẻ can đảm, đầy bản lãnh dù trong lòng chị vẫn nhát sợ. Khổ một nỗi, trong khi Ngà nghe theo chị, thì Ngọc là chị gái của Ngà, lại dửng dưng, bướng bỉnh, ít chịu chiều theo ý chị. Đã vậy miệng lại còn phản bác đủ điều khiến chị Hương cảm thấy hết sức mệt mỏi. Cuộc sống vật chất ở quê ít làm người ta phải bon chen tranh đấu, bởi vì lúa gạo ở miền Tây dễ kiếm, thức ăn lại càng không phải lo. Ví dụ chỉ cần nuôi một đàn gà hay một đàn vịt, thả rông những con vật nuôi tự đi tìm thức ăn, hay chỉ cần thả cá đồng xuống ao rồi để mặc. Bên cạnh những việc rất dễ làm vừa kể thì rau củ quả luôn mọc đầy khắp quanh vườn, nhà nào cũng có vườn chung quanh không trồng mà mọc đầy khắp mọi nơi, chẳng ai màng bán buôn. Cho nên cái ăn ở miền Tây rất nhẹ lo, còn nếu nói về cái mặc thì đối với chị Hương, chỉ cần chăm một chút thì hai cô con gái mỗi đứa đã có một chiếc áo dài trắng sạch để mặc đi học, đã có vài bộ quần áo mặc ở nhà. Vậy là đủ. Nếu nói về tiền xài, đối với chị Hương thật quá dễ. Đi học thì không phải đóng tiền trường, học phí, vì vào thời này do hai con học giỏi nên thi đậu vào trường công lập. Nơi đây luôn miễn khỏi phải đóng tiền trường. Có lo chăng là lo chút tiền sách vở, sách giáo khoa thời này rất ổn định về chủng loại và giá tiền, chị Hương chỉ cần búng một ngón tay là có, mà là có dư. Thực tế cuộc sống sinh nhai chị Hương rất ung dung nhàn hạ, vì chị trước khi lấy chồng đã từng là thợ may cho một cửa tiệm may lớn ở một thành phố. Cho nên chị biết cắt may rất khéo, nào là áo dài, áo sơ mi, quần tây và các loại áo kiểu, quần áo theo mốt. Chỉ cần nhận đồ may từ bà con hàng xóm là đủ sống. Rốt cuộc chị Hương chỉ mệt duy nhất một việc, đó là dìu dắt hai con sống sao cho nên người. Mai sau có lấy chồng thì đừng khổ giống như chị. Vì Ngọc cứng đầu cứng cổ hay cãi lại mẹ, nên những gì chị hướng dẫn hay làm để nêu gương, Ngọc chỉ làm theo trước mặt cho mẹ vui. Kỳ thực cô gái này chẳng tin gì cả, cho nên vong hồn cứ đeo bám không chịu buông. Một hôm đi học về quăng cặp chui vào buồng rồi ở mãi trong đó. Khi chị Hương từ dưới bếp bước lên nhà trên, gian giữa, để gọi Ngọc xuống bếp ăn cơm thì nghe tiếng Ngọc thì thầm với ai đó ở trong buồng. Tiến đến gần cửa buồng, chị Hương nghe vọng vài câu đối đáp. Đừng cho con nhỏ đó học bài kẻo nó ăn tui sao. Ý nói vượt trội hơn. Làm sao thì làm, miễn sao nó thấp điểm hơn tui là được. Ok Salem. Ok Salem có nghĩa là cho xin thuốc lá Salem. Khoác tấm màng lụa mỏng ngăn cửa buồng bước vào. Chị Hương không thấy ai khác ngoài Ngọc liền hỏi. Con vừa nói chuyện với ai vậy Ngọc? Ngọc giãy nảy. Thôi, đi. Thôi, đi. Con không chịu đâu. Mẹ theo dõi rồi còn nghe lén chuyện con nữa. Không, mẹ không theo dõi và nghe lén. Mẹ chỉ tình cờ vào kêu con xuống bếp ăn cơm. Nhưng con vừa nói chuyện với ai mà nghe xôm tụ quá vậy? Chẳng lẽ con nói chuyện một mình? Ngọc khăng khăng nhất định không khai với mẹ mà chối quanh chối quẩn là cô bé chỉ nói chuyện vu vơ một mình mà thôi. Chị Hương đã không tin, trái lại càng thêm ngờ vực. Nhưng chị nhanh chóng trở mặt giả bộ tin để liệu cách khác mà tìm hiểu cho kỹ. Tối đến, trong lúc hai con đang học bài, chị Hương tìm cách tránh không để Ngọc lưu ý, tách Ngà ra riêng rồi kéo cô bé ra hẳn ngoài đường trong khung cảnh trời tối đen như mực. Chị Hương hỏi. Con thường thấy chị Ngọc của con nói chuyện một mình lắm phải không? Ngà ngây thơ sổ ra một tràng. Đâu mà một mình hở mẹ.
Chị Ngọc nói chuyện với thằng cha theo đuổi chị ấy, đó chớ. Chị Hương điếng hồn. Trời ơi! Sao con biết? Ngà tỉnh queo. Chị Ngọc có một thằng, con cũng có một thằng. Tụi con nói chuyện với nhau hoài. Vui lắm. Trời ơi! Gạn hỏi kỹ càng thêm. Chị Hương tá hỏa vì thấy mình đã thua hai con một bước nữa rồi. Trong khi chị lo giải thoát cho hai con khỏi vong thì hai con lại dấn sâu thêm vào. Trước nay chỉ có một vong theo Ngọc, bây giờ đến hai vong, nghĩa là có thêm một vong khác nữa bám theo Ngà. Buồn một nỗi là hai con không hề hay biết đó là chuyện chẳng lành. Thế là bao nhiêu cố gắng của chị đã trở thành vô ích. Chị còn rợn cả người khi nghĩ đến hai vong hiện lẩn khuất bên hai con. Như vậy nghĩa là họ đang ở ngay trong nhà với chị. Chị phải sống chung với các vong. Trời ơi khủng khiếp! Ngày hôm sau, chị Hương cùng chị hàng xóm bàn tính với nhau suốt buổi. Càng bàn tính, cả hai càng cảm thấy rất thất vọng đối với các thứ đạo giáo. Thật, chẳng tôn giáo nào có thể giúp họ giải quyết một chuyện còn con như thế này. Vậy mà mở miệng ra là gia giả cứu khổ cứu sinh, phổ độ hộ trì chúng giả. Tình hình đúng là ngày càng thêm tồi tệ. Hai phụ nữ quyết liều một phen. Đường dẫn vào nhà cô Bảy trơn trượt sau cơn mưa. Hai phụ nữ khó khăn lắm mới vào được đến nơi. Nơi cô Bảy ở là một căn nhà nhỏ lụp xụp nằm khuất trong hẻm nhỏ ở một thị trấn có nhiều người Miên sinh sống. Sau khi đã mất 2 giờ đường, vừa qua đỏ ngang, vừa đi xe lôi máy. Một loại xe để chạy cho được thì phải giống inh ỏi mà vận tốc thì chỉ đạt mức rùa bò mới có thể từ nhà chị Hương đến được nơi đây. Cô Bảy đi vắng. Phải đi đến lần này là lần thứ 3. Hai phụ nữ mới gặp được cô Bảy. Cô Bảy dáng người gầy guộc khô đét, tóc ngả muối tiêu nhưng lại cắt ngắn khéo như cố tình để kiểu Demi Garçon, nửa con trai. Gương mặt ngăm đen ít nói nhưng hễ mở miệng ra thì nói cụt lùn giọng lơ lớ. Đặc trưng giọng nói của người Miên lưu trú lâu năm trên đất Việt Nam. Nói sõi tiếng Việt, nhưng quăng hết dấu giọng. Cô Bảy không chồng, nét mặt lúc nào cũng nghiêm và buồn. Đôi mắt lé không rõ nhìn về hướng nào khiến người đàn bà chạc 50 tuổi này càng có vẻ nham hiểm và dữ tợn. Nghe hai phụ nữ trình bày hết sự tình, cô Bảy vào bàn thờ thắp nhang khấn vái. Khấn vái rất lâu trở ra hỏi thêm nhiều chi tiết xong cô lại đi vào bàn thờ khấn vái thêm. Trở ra hỏi thêm về nhà cửa, địa thế nhà cửa. Hỏi xong cô lại trở vào bàn thờ khấn vái thêm lần nữa. Chị Hương cảm thấy người đàn bà này đáng tin và tạo trong lòng chị nhiều hy vọng hơn giới chức các đạo vừa qua. Cho nên khi nghe cô Bảy bảo về, vài hôm sau hãy đến để cô sẽ trả lời mọi việc thì vui vẻ vâng nghe. Trong khi đó chị hàng xóm lầm bầm trong miệng những lời than trách. Lúc tiễn hai phụ nữ ra ngoài đường bất thần cô Bảy nói với chị hàng xóm. Tôi đây chỉ làm vì muốn giúp người. Đã nhận giúp ai thì phải giúp cho được. Không để người ta thất vọng khi đặt tin tưởng vào mình. Cô thấy khó chịu vì điều đó hả? Chị hàng xóm hoảng hốt trả lời. Dạ không. Không. Thưa cô Bảy, tôi sẵn đang khó ở trong người nên sắc mặt như vậy thôi. Xin cô Bảy đừng chấp. Từ đầu đến giờ không một nụ cười dù chỉ là nhếch mép cười nụ. Bây giờ cũng vậy. Cô Bảy vẫn nghiêm nghị. Cô nói với chị hàng xóm. Dưới đít cà giàng, bếp củi ba chạc, nhà cô còn một lá bùa do người xấu ếm. Về lấy và quăng nó đi thì chồng cô hết đau lên đau xuống. Mần, làm, ăn khấm khá lại như xưa. Chị hàng xóm vừa ngạc nhiên vừa thán phục. Tuy vậy, hai phụ nữ vẫn bán tín bán nghi, nên vừa về đến nhà cả hai cùng vội vã xuống tận bếp nhà chị hàng xóm để xem cho rõ hư thực. Hai phụ nữ nổi gai ốc khắp người và dùng mình kinh hãi khi thấy lá bùa tuy khô queo nhưng vẫn đang nằm dưới đít cà giàng lớn trong bếp nhà. Chị Hương bất giác kêu lên. Trời ơi! Trên đời này còn có quá nhiều chuyện linh thiêng mà chúng mình không thể biết. Cứ tưởng chuyện gì cũng thật như mắt thấy tai nghe chị Hải ơi. Hải là tên chồng của chị hàng xóm. 3 ngày sau hai phụ nữ đến nhà cô Bảy từ sáng sớm.
Không đợi ai hỏi, cô Bảy lên tiếng ngay khi hai người vừa bước vào tới bàn thờ thông thiên trước cửa nhà. Cái thằng theo con gái lớn chết trôi cách nay hơn 20 năm. Thằng này định bắt con gái của cô Bảy vừa nói vừa chỉ tay vào chị Hương chết trôi theo nó. Thằng theo con gái nhỏ của cô là thằng tốt, chết lúc mới 14 tuổi. Thằng này vô hại. Cô Bảy chỉ nói có bấy nhiêu rồi im lặng nhìn mông lung ở đâu đó. Mặc cho hai phụ nữ đua nhau hỏi thêm cô cũng không nói nửa lời. Hai phụ nữ khéo léo trao tiền cô cũng không cầm, cám ơn cô cũng không đáp. Một lúc lâu sau, hai phụ nữ đành chào rồi ra về. Nhưng hai người không về ngay, còn quẹo ra chợ gần đó, mua một giỏ trái cây để vào biếu. Nghe hai phụ nữ nói mua trái cây biếu cô Bảy, bà bán trái cây nói: đúng, mua trái cây cho cô ấy là đúng lắm. Vì cổ chuyên giúp người ta mà không nhận sự trả ơn. Tính cổ tuy khó, nhưng thương người lắm. Các phụ nữ bán gạo, bán muối mắm, bán hàng chạp phô ở các sạp gần đó cũng góp người một câu cho chị Hương và chị hàng xóm biết thêm thông tin quý giá về cô Bảy. Nghe chuyện, rồi mua thêm nhang, hoa, đèn, dầu. Hai phụ nữ quay trở lại nhà cô Bảy, định len lén đặt tất cả những quà biếu ấy trước hàng ba nhà cô Bảy rồi rút êm ra đường đón xe về một nước. Nào hay cô Bảy ngồi bên trong nhà nhìn ra thấy hết. Cho nên khi hai phụ nữ vừa quầy quả bước ra đường, cô Bảy kêu lại nói: về, lấy cái dĩa để trên cái ly. Đã giật mình mà còn nghe tiếng cô Bảy nói cái gì khó hiểu. Nhưng nhớ lời dặn của các bà sạp chợ vừa xong, nên hai phụ nữ không dám hỏi. Chỉ biết quay mặt lại hướng về nơi có tiếng của cô Bảy phát ra, xá lịa mấy cái rồi bấm chân xuống đất đi nhanh ra đường. Khi cả hai đã ngồi yên trên chiếc xe lôi máy tình cờ chạy phốt ngang, chị Hương liền hỏi chị hàng xóm: chị Hải nghe cổ nói gì không? Thì cổ biểu về nhà, lấy cái dĩa để trên cái ly. Chị Hương gật đầu: em cũng nghe đúng như vậy. Nhưng nghĩa là gì? Nghĩa là gì? Em cũng đang thắc mắc quá trời. Đây, tại sao lại phải lấy cái dĩa để trên cái ly? Dĩa nào? Ly nào? Ở đâu? Chừng nào? Đã về đến nhà rồi mà hai phụ nữ vẫn chưa hiểu ý nghĩa của câu nói ấy. Tuy nhiên, vì lâu nay chuyện nhà chị Hương không phải chỉ có một mình chị Hải biết, mà chị Hải còn kể cho một số người chung quanh. Họ đều là Phật tử hay người theo đạo ông bà. Trong số đó có một bác lớn tuổi được gọi là bác Tư của nói: đó thuộc về công án, phải tìm cách giải. Giải xong mới biết phải làm gì. Về đến hẳn trong nhà mình, chị Hương buông mình ngồi phịch trên chiếc ghế gỗ cũ dài đặt trước hàng hiên, thẫn thờ không vì suy nghĩ câu nói về lấy cái dĩa để trên cái ly, mà thẫn thờ vì quá lo sợ khi nghĩ đến câu nói của cô Bảy, cái thằng theo con gái lớn chết trôi cách nay hơn 20 năm. Thằng này định bắt con gái của cô phải chết trôi theo nó. Trước nay chưa rõ, giờ rõ như ban ngày về hai vong bám theo hai cô con gái. Hai cô con gái mà chị Hương xem như báu vật quý giá nhất đời mình. Càng nghĩ chị Hương không biết tính làm sao để bảo vệ được hai con, nhất là đứa lớn. Vì việc đi học bắt buộc hai con gái phải qua lại trên sông trên nước hàng ngày, bảo vệ bằng cách nào đây? Chẳng lẽ chị phải kè theo con đi về? Chẳng lẽ buộc một đứa hay buộc cả hai đứa phải nghỉ học? Lấy lý do gì để buộc chúng nghỉ học? Nghỉ học thì ở nhà sẽ làm gì? Rồi tương lai ra sao? Đang khi chị Hương suy tư bấn loạn lên về câu nói thằng này định bắt con gái của cô phải chết trôi theo nó của cô Bảy, thì cách không xa nhà chị, cả xóm lại đau đầu suy nghĩ, xem xét đến rối bời vẫn chưa ra câu nói lấy cái dĩa để trên cái ly. Riêng bác Tư của, ông không tham gia vào nhóm đàn ông phụ nữ ồn ào, nào là dĩa lớn hay dĩa nhỏ, ly to hay ly bé, phải để cái dĩa trên cái ly ra sao, cả hai đặt ở đâu trong nhà và đặt vào lúc nào,
mà bác ngồi tách biệt ra hẳn ở một góc. Với tất cả sự trầm ngâm chìm đắm trong suy tư, bác phân tích, đặt giả thuyết, phỏng định và suy luận. Sáng hôm sau, trong khi mọi người tụ tập ở nhà chị Hương để xem xét những chiếc dĩa, những chiếc ly đang có trong nhà chị để đoán định thêm, thì bác Tư của tìm đến một ngôi chùa cổ, nhỏ, vắng lặng vì ít người lui tới đến nỗi giống như một ngôi chùa bị hoang phế. Nằm khuất dưới rặng cây tùm ở bên cồn hẻo lánh cách nhà bác Tư một con sông và một đoạn đường ngắn, ở ngôi cổ tự trầm mặc không ai màng để ý tới này, có một người đàn ông chạc 60 tuổi, không phải là tu sĩ, mà chỉ là một người, nghe đồn, bị vợ bỏ con xa, thất tình, sầu đời. Từ phương xa lưu lạc rồi trôi nổi về đây tạm lánh đời. Giết rồi ở hẳn lại luôn lâu ngày dài tháng, trở thành một người gần như xuất gia đi tu nhà Phật. Người đàn ông này có biệt danh là Thầy Cốc. Dân trong vùng truyền tụng nhau thuở xưa có một lần nọ một vị tăng già từ Tây Tạng tình cờ ghé ngang. Cảm thương người đàn ông này nên truyền dạy cho ông ta nhiều điều cao siêu thần bí, nhiều bí kíp tuyệt chiêu. Khi vị tăng già ra đi, người đàn ông này bỗng tự nhiên không ở lại trong chùa nữa, mà dọn ra ở ngoài vườn trong một cái cốc túp lều nhỏ rộng 4 mét vuông nằm bên cạnh chùa, nên lâu dần người ta gọi ông là Thầy Cốc. Thế rồi một dịp tình cờ bác Tư của được quen rồi thân luôn với Thầy Cốc. Từ đó bác Tư thường xuyên lui tới, có khi hứng quá ở lại, hai người cùng nhau chuyện trò suốt đêm. Gặp Thầy Cốc, bác Tư kể đầu đuôi sự việc về con gái chị Hương, rồi nhờ Thầy Cốc giải dùm cái công án, lấy cái dĩa để trên cái ly mà cô Bảy vừa đưa ra. Thầy Cốc chăm chú lắng nghe mọi chi tiết, hỏi han thêm nhiều chuyện chung quanh rồi im lặng suy nghĩ. Một lúc sau Thầy Cốc đi vào chùa mang ra cái ly và cái dĩa. Thầy Cốc đặt trước mặt bác Tư và hỏi bác: trong hai vật, cái nào lớn hơn? Bác Tư đáp: cái dĩa lớn hơn thấy rõ. Thầy Cốc lại hỏi: nhân loại làm ra cái dĩa trước hay làm ra cái ly trước? Bác Tư của không trả lời ngay, mà suy nghĩ trong giây lát, rồi trả lời: có thể là cái ly được chế tạo ra trước, vì nó là vật dùng để uống nước. Thầy Cốc nói: cái dĩa có trước, vì người ta thường nói ăn uống, ăn xong mới uống. Bác Tư đuối lý không cãi lại được, vì bác không có lập luận nào cho chủ trương cái ly có trước cái dĩa, nên bác chịu im lặng, mỉm cười ý chừng như thì cứ tạm cho là như vậy đi. Thầy Cốc lại hỏi nữa: trong hai vật, vật nào có thể chứa vật nào? Câu hỏi này dễ trả lời. Bác Tư đáp ngay: cái dĩa có thể chứa đựng cái ly, khi cái ly chứa nước, đựng cái ly khi cái ly được úp ngược. Thầy Cốc vẫn với sắc mặt nghiêm nghị khắc khổ dẫu đang vui, gật đầu nói: vì cái dĩa lớn hơn cái ly, có mặt trong sinh hoạt loài người trước cái ly, có thể chứa cái ly. Cho nên cái dĩa tượng trưng cho người lớn, cái ly tượng trưng cho người nhỏ tuổi hơn. Người lớn có thể là người cha người mẹ, người anh người chị, người ông người bà, người lớn trong họ hàng. Người lớn có thể là thầy cô giáo hay thậm chí là những người trong xóm giềng. Cái ly là những người nhỏ tuổi hơn trong vòng liên hệ ấy. Bác Tư gật đầu với vẻ khoái trá vì công án bí hiểm bắt đầu được mở ra, rồi cũng vì sảng khoái. Bác rung đùi còn dữ hơn bình thường. Bác hỏi ngay một cách nóng nảy: còn cái dĩa để trên cái ly là sao? Thầy Cốc trả lời chậm rãi: để trên nghĩa là đặt lên phía bên trên, đơn giản nghĩa là kiểm soát chặt chẽ, quản lý nghiêm ngặt, coi sóc thật kỹ, dạy dỗ tỉ mỉ chu đáo, kèm kẹp gắt gao. Nói chung là phải giáo dục con theo lối tâm giáo, thức giáo, giác giáo, thể giáo, giáo dục tích cực, nghiêm khắc và kiên nhẫn. Bác Tư ở lại cho đến chiều để nghe thầy Cốc giảng giải thêm. Hôm sau bác Tư của gọi chị Hương đến để thuật lại hết những gì thầy Cốc giảng giải. Nghe xong, chị Hương nhận ra ngay rằng lâu nay đúng là mình cứ hay tự hào rằng đã giáo dục con chu đáo,
mà thực ra chẳng có gì là giáo dục. Tất cả chẳng qua chỉ là nuôi cho con khôn lớn. Thấy chúng làm gì chưa được thì nhắc nhở, thấy chúng làm gì sai thì la mắng, chỉ vẽ thêm những gì cần thiết. Trong khi bác Tư của truyền đạt ý nghĩa thâm sâu của công án là giáo dục sâu sát kỹ lưỡng hai cô con gái, thì số người hàng xóm còn lại cố gắng giải thích công án khác hẳn. Ý họ là phải làm đúng nghĩa đen, lấy cái dĩa úp trên cái ly vì cô Bảy nói sao phải làm vậy. Tuy nhiên vì nghĩa đen dễ thuyết phục đầu óc những người dân quê hơn là nghĩa bóng, nên chị Hương dẫu tai lắng nghe bác Tư, lòng đồng thuận với những lời giảng giải thiếu cụ thể, đã âm thầm ngả theo ý kiến của những người hàng xóm bình dị. Theo đó, chị Hương được sự giúp đỡ của mấy bà, vào bếp mang ra hết số dĩa và số ly có trong tủ gạc măng dê, tủ lưới vừa để cất giữ chén bát vừa để cất giữ thức ăn. Chưa thấy đủ, họ xúi chị Hương lôi hết các dĩa các ly có trong tủ buffet, tủ trưng bày. Thế là chỉ trong thoáng chốc, nhà chị Hương, nơi nào cũng có cái dĩa úp trên cái ly, dĩa lớn úp ly lớn, dĩa nhỏ úp ly nhỏ. Ngay chiều hôm diễn ra màn nghệ thuật sắp đặt ấy của các người láng giềng tốt bụng và chị Hương, Ngọc vừa đi học về đến nhà chưa kịp quăng cặp táp lên bàn đã ngã lăn xuống sàn nhà. Hai tay ôm đầu la hét nhức đầu quá má ơi. Chị Hương đang rối tinh rối mù không biết ất giáp gì và cũng chẳng biết phải làm sao thì chưa hết. Ngà lại ôm bụng giãy giụa trong buồng trên chiếc giường đôi hai chị em thường ngủ. Hết chạy vào buồng với Ngà đến chạy ra ngoài với Ngọc. Chị Hương vô cùng lo lắng không biết làm cách nào để hai con dịu bớt cơn đau. Lúc đầu chị Hương chưa hiểu ra, cứ tưởng hai cô con gái bị gió độc, bị cảm mạo gì đó mà bỗng nhiên ngã bệnh. Nhưng khi chị Hải nghe tin chạy đến, nhìn thấy hai cô gái trẻ oằn oại cùng một lúc, nhìn kỹ lại còn phát hiện thần sắc của cả hai có điều gì đó rất lạ. Chị Hải sinh nghi. Điều chị Hải nghi là bệnh tình cùng lúc, đột ngột và khó hiểu của hai cô gái. Chắc phải có liên quan đến câu nói của cô Bảy. Cái dĩa để trên cái ly chị Hương mới cảm thấy hơi an tâm đôi chút. An tâm rằng hai con đau đớn đến như thế nhưng không việc gì nguy cấp đến tính mạng. Bù lại sự an tâm ấy là trong lòng nổi lên mối lo sợ khi thấy việc hai con ngã bệnh có liên quan, có động phạm gì đó đến các vong. Chị Hương bồn chồn trong ruột nói với chị Hải, có khi nào vì chúng ta đặt sai vị trí cái ly và cái dĩa không? Chị Hải đã không trả lời được câu hỏi mà còn phỏng đoán thêm bằng một câu hỏi khác. Hoặc là cái dĩa không úp mà cứ đặt trên cái ly. Trong đầu hai phụ nữ thấy câu nói của cô Bảy rất hàm hồ, mông muội, không rõ. Thế nên việc đầu tiên và cấp bách phải làm trong lúc này là cả hai chia nhau đến chỗ đặt cái dĩa úp trên cái ly nằm ở khắp mọi nơi kể cả các xó xỉnh trong nhà để thay đổi cách sắp đặt. Cái dĩa không úp trên cái ly nữa, mà chỉ đặt hờ bên trên cái ly. Thay đổi cách sắp đặt hết một lượt, hai phụ nữ dò xem phản ứng về bệnh trạng của hai cô gái ra sao. Ngọc vẫn ôm đầu nhưng không kêu la như lúc đầu. Nga cũng hạ cơn đau xuống chút ít.